Kính thưa ban giám khảo, con tên là Lâm Ngọc Kỳ Duyên. Năm nay con 10 tuổi, con học lớp 5, trường tiểu học Duy Tân, phường Hòa Khánh, thành phố Đà Nẵng. Con thuộc mã bạn tuổi PF2. Hôm nay con rất vinh dự được tham gia cuộc thi tìm kiếm tài năng Super Talent Contest năm 2026. Đến với hội thi hôm nay, con xin được trình bày tác phẩm Passacaglia của tác giả Handel Harvinson. Xin mời mọi người cùng lắng nghe ạ.